Thông thường làm vạn việc tốt cũng không ai nhớ, nhưng chỉ cần chúng ta phạm một sai lầm thì ngay cả việc hít thở cũng sẽ bị soi xét. Cho nên làm người không cần quá để tâm đến cái nhìn của kẻ khác. Hãy sống vì ngày mai tươi đẹp, không hổ thẹn khi nghĩ về mình ngày hôm nay. Thời gian là con đường một chiều, đã đi qua rồi thì không thể quay trở lại. Cuộc sống đôi khi rất giản đơn, khi đã lựa chọn thì đừng nên hối tiếc. Con người nhiều lúc rất mâu thuẫn, mong muốn được cảm thông nhưng cũng sợ người khác nhìn thấu. Trên đời có một số việc nghĩ nhiều thì đau đầu, nghĩ thông rồi thì đau lòng. Nếu ai đó có ý đợi, chắc chắn sẽ đợi được đến cùng. Còn người đã vô tình thì khi bạn vừa quay lưng đã vội nắm lấy bàn tay khác. Thật ra trên thế giới này, người nhìn bạn cười có thể rất nhiều, nhưng trong lòng thực sự có bạn thì lại rất ít. Nếu lỡ bị tổn thương trong quá khứ thì thôi dứt khoát đừng có đưa gánh nặng đó đến tương lai. Cái đã chết thì không nên níu kéo, cũng đừng nên quá hoài vọng. Trưởng thành là một từ chất chứa những thương đau. Nó không hẳn chỉ là cái đạt được, mà chắc chắn phải đánh đổi đi rất nhiều thứ. Có những con đường chỉ có thể đi được một mình, khó khăn, gian khổ không thể chia sẻ với bất kỳ ai. Hãy trân trọng những giây phút ấy, vì dù sao chúng ta cũng chỉ có một đời để sống. Hãy thôi ảo vọng xa xôi, không cần lo buồn. Chuyện đã qua chẳng nên mơ mộng, việc chưa tới hướng tâm tư về hiện tại. Giây phút này chính là bình an. Phiền phức có thực sự đáng ghét. Khi con cháu không làm phiền bạn nữa là lúc chúng đã trưởng thành, rời xa vòng tay bạn. Lúc cha mẹ không còn làm phiền bạn nữa, rất có thể họ đã không còn trên cõi đời này. Nếu người yêu không làm phiền bạn nữa, chắc chắn họ đã có người để tìm đến. Bạn bè cần nhưng không phiền bạn nữa, phần nhiều đã có sự ngăn cách nào đó không thể vượt qua. Thật ra trên đời, con người luôn cần có nhau để giải quyết nhiều vấn đề. Nhờ những lúc qua lại giúp đỡ đó mà hóa giải bao nhiêu muộn phiền, nảy sinh sự gắn bó, kinh qua những trải nghiệm thú vị, hiểu biết thêm tri thức. Đấy chính là cuộc sống. Vì thế hãy trân trọng những người đang làm phiền bạn, và hãy cảm ơn nếu ai đó từng tìm đến bạn. Giá trị của quen biết rất nhiều, nhưng thực sự giúp đỡ bạn được mấy người. Không cần biết người thân nhiều hay ít, hãy xem khi bạn gặp khó khăn, có bao nhiêu người nhìn thấy bạn. Những người cùng bạn ăn uống mỗi ngày, khi có việc cũng không chắc sẽ giúp đỡ bạn đâu. Bạn bè cần chất lượng, không quan trọng số lượng. Như khoai tây, dù chất đầy xe cũng không thể sánh với một viên ngọc sáng. Tôi có một cái bánh, nếu chia bạn phân nửa là tình bạn, nếu chỉ ăn một miếng rồi nhường hết cho bạn là tình yêu, nếu dành trọn cho bạn, đó là tình mẹ. Đời đàn ông nghèo khó một lần sẽ nhìn thấy người thực sự yêu thương mình. Phụ nữ xấu xí một lần mới nhận ra ai là người không bao giờ bỏ rơi bạn. Cuộc đời khốn đốn một lần mới hiểu rõ người hết lòng lo lắng cho ta là ai. Đồng hành là không phải vì giàu có mới đi cùng. Trân trọng là không phải vì xinh đẹp mới quan tâm. Thời gian không thể lưu lại tài sản hay nhan sắc, mà chỉ có thể là sự chân thành. Ngày tháng không thể phát sinh tình cảm hay chân lý, nhưng có thể giúp bạn nhìn thấy được lòng người. Thật giả đâu cần quá rạch ròi đen trắng. Có câu nước quá trong thì không có cá, người xét nét quá thì không có bạn. Tranh chấp với người nhà, giành được rồi thì tình thân cũng mất đi. Tính toán với người yêu, rõ ràng rồi thì tình cảm cũng sẽ phai nhạt. Hơn thua với bạn bè, chiến thắng rồi thì tình nghĩa cũng không còn. Khi tranh luận,
Người ta chỉ hướng đến lý lẽ mà quên rằng cái mất đi chính là tình cảm, còn lại sự tổn thương là chính mình. Cái gì đã đen thì vẫn đen, trắng là trắng. Tốt nhất hãy để thời gian chứng minh. Rũ bỏ sự cố chấp của bản thân, dùng lòng khoan dung để nhìn người xét việc. Thêm một chút nhiệt tình, một chút điềm tĩnh và ấm áp thì cuộc sống sẽ luôn có ánh mặt trời, và suốt đời mình sẽ là người thắng cuộc. Ở đời, sống là quá trình, đừng tham vọng mọi người đều hiểu mình, cũng đừng mong cầu mọi việc đều theo ý bạn. Cuộc sống không có khuôn mẫu cố định, chỉ cần một trái tim trong sáng, nhiệt huyết. Gặp phiền não thì tự tìm niềm vui riêng, dù bận rộn đến đâu cũng nhớ giữ lại chút thanh xuân. Đừng để mất sức khỏe, mệt mỏi rồi thì tạm dừng lại nghỉ ngơi, đừng đánh mất niềm vui cuộc sống. Chỉ cần trong lòng luôn nhớ đích đến và biết hiện giờ mình đang làm gì, ở đâu thì yên tâm, sẽ không bị lạc đường đâu. Tự nhắc chính mình hãy luôn tôn trọng người khác và trau dồi lòng khoan dung, cảm kích. Biển nhờ dung nạp trăm sông mới trở nên rộng lớn. Hãy cảm kích bạn bè vì sự nâng đỡ, và cảm kích đối thủ vì nhờ họ mà ta thêm kiên cường. Cuộc sống này có hai việc chúng ta không thể không làm. Một là bước đi, hai là dừng lại. Bạn có đang dùng tâm trạng tích cực để thực hiện nó. Tâm trạng tích cực chính là người bạn đường tốt nhất, giúp chúng ta luôn vui vẻ và khỏe mạnh. Với người gần gũi hay kẻ xa lạ, nếu có duyên nên biết cho đi, giữ mối quan hệ tốt đẹp. Vì ngày thường không thắp hương, khi cấp bách ôm chân Phật là điều vô ích. Cho nên phải biết tích lũy tình người. Cũng giống như tài khoản ngân hàng, càng gửi nhiều, thời gian càng dài thì huê lợi sẽ càng cao. Gặp việc không nên nôn nóng, đừng đưa ra kết luận vội vã, nhất là khi nổi giận. Phải biết đặt mình vào nhiều vị trí khác nhau mà nhìn nhận. Làm cho việc lớn hóa nhỏ, việc nhỏ hóa không. Gặp chuyện phức tạp càng nên giải quyết nhẹ nhàng. Nhất quyết đừng làm những điều giản đơn trở nên rối rắm. Cần có ý thức biết đủ. Hầu hết những phiền muộn của người đời đều bắt nguồn từ việc so sánh một cách vô ích. Thế gian có người không bằng bạn, tất nhiên cũng có kẻ bạn chẳng thể cho bì. Khi bạn than phiền không có giày đẹp thì hãy nhớ đến người không có cả chân để đi. Nếu đối thủ khiến bạn tức giận, chứng tỏ bạn vẫn chưa thể vượt qua họ. Quay đầu lại xem người chửi mắng mình là ai, vốn là việc không cần thiết. Giống như khi bị chó điên cắn, lẽ nào bạn phải cắn lại nó mới hả giận? Cho nên không cần quá để tâm đối với những lời ác ý của kẻ khác. Đừng xem công việc là gánh nặng. Thay vì phàn nàn bực bội, chi bằng đối diện một cách vui vẻ, tích cực xem công việc là cuộc sống, là nghệ thuật. Bạn sẽ tận hưởng được niềm vui mà nó mang lại. Được sống thêm một ngày cũng là phúc, nên biết quý trọng. Đời người vỏn vẹn chỉ mấy mươi năm ngắn ngủi, không nên làm những việc khiến bản thân phải ôm sầu hối tiếc. Mặt trời mọc từ biển Đông, lặn xuống núi phía Tây. Buồn bã cũng qua đi, vui vẻ cũng một ngày. Không bận lòng những thị phi vô bổ, thì cuộc sống sẽ thanh thản, tinh thần sẽ nhẹ nhàng, thư thái. Sống ở đời không phải vì có hy vọng mới kiên trì, mà nhờ kiên trì mới có hy vọng. Không phải vì có cơ hội mới nắm lấy, mà nhờ không buông tay cơ hội mới xuất hiện. Không phải vì hiểu biết mới làm việc, mà nhờ làm việc mới sinh ra hiểu biết. Không phải vì trưởng thành mới lo gánh vác, mà nhờ sống có trách nhiệm mới thực sự trưởng thành.
Cũng không phải vì giàu có mới chia sẻ, mà nhờ biết cách chia sẻ mới trở nên giàu có. Không phải vì đột phá mới có thử thách, mà nhờ những thử thách mới tạo ra sự đột phá. Không phải làm lãnh đạo rồi mới chịu hy sinh, mà nhờ hy sinh mới tạo nên quyền thủ lĩnh. Không phải vì có lợi lộc mới chịu cảm ơn, mà nhờ biết nghĩa ơn mới được hưởng lợi lộc. Không phải vì có tiền mới học hỏi, mà nhờ chịu khó học hỏi mới làm ra tiền của. Làm thế nào để hạnh phúc ở đời? Có được, ắt có mất. Không phải lúc nào bạn cho đi cũng nhận được ngay sự hồi đáp. Cuộc sống luôn có cách vận hành riêng của nó. Tương lai luôn ở phía trước, chỉ cần ta mạnh chân bước tới. Hãy chấp cho mình đôi cánh tự do, bước qua những đớn đau và hệ lụy để làm một người vui vẻ. Hãy quên đi năm tháng và tuổi tác. Đừng để thời gian khiến ta trở nên già cỗi. Cho dù bao nhiêu tuổi, chỉ cần cảm thấy tinh thần còn trẻ là được. Vượt qua sự cám dỗ của danh lợi, vì chúng vốn là vật ngoài thân. Và bình thường ai cũng muốn mình có một chút danh tiếng, một chút lợi lộc, rồi tranh nhau giành lấy. Rồi khi không được như ý, lại quay sang oán trách cuộc đời không công bằng với mình. Thật ra sống một cuộc đời giản đơn và bình thường mới là hạnh phúc lớn nhất. Và bất kỳ ai cũng nên có một người bạn. Tài sản không thể làm bạn với ta cả đời, mà bạn hữu đôi khi trở thành tài sản cả đời của ta. Tốt hơn hết là có một tri kỷ. Lúc cảm thấy lẻ loi, có thể tìm đến nói vài ba câu. Nhưng việc có một người bạn đúng nghĩa thực sự không hề dễ dàng. Nên xem trọng chất lượng trong kết giao bạn bè. Xây dựng một nơi nương tựa trong chính mình. Khi gặp chuyện phiền não, hãy lắng lòng yên tĩnh, cho mình một không gian để tâm trí bình lặng. Nhìn những cánh hoa dại bên đường, dù bé nhỏ cũng đua nhau khoe sắc, tô điểm cho đời. Thế giới cũng bỗng chốc trở nên tươi đẹp. Nhớ ưu điểm người khác, dưỡng đạo đức chính mình. Có lẽ chúng ta thường hay phạm chung một lỗi lầm. Nhận lòng tốt ai đó đã quen bóng. Một ngày họ có chút sơ suất, mình lập tức quên hết những điều tốt đẹp. Còn lại người ta hay thường nhớ những khiếm khuyết và lỗi lầm của kẻ khác, thích xét nét những nhược điểm của họ, rồi cho rằng người ta không bằng mình. Nên càng nhìn càng thấy thiên hạ yếu kém, càng quan sát càng khó lòng chấp nhận. Thật ra việc nhìn người khác cũng giống như soi gương. Nếu mình chau mày, trợn mắt, chắc chắn sẽ nhận lại hình ảnh khó chịu. Từ đó cả ta và người đều cảm thấy không vui. Chút vụng về của người khác trong mắt ta cũng trở nên to tát. Khi phải đối diện thì cũng khó chịu như kim đâm vào mắt, dằm chích vào da, phải nhổ ra mới thấy thoải mái. Nhớ lỗi lầm của người là lấy sai trái của họ trừng phạt chính mình, khiến bản thân không vui, suốt ngày sống trong sự khó chịu. Vì vậy hãy ghi nhớ những điểm tốt của người. Đối với những khiếm khuyết nên khoan dung một chút. Lâu ngày sẽ thấy ai ai cũng có những điều đáng học hỏi. Trong lòng chỉ có những điều tốt, thế giới sẽ tươi đẹp biết bao nhiêu. Ghi nhớ điểm tốt của người tốt hơn nhiều so với việc ghi nhớ lỗi lầm của họ, rồi ôm trái tim oán giận, đau khổ. Nhân sinh trên đời có 3 loại việc chính. Thứ nhất là việc của bản thân. Ví dụ như hôm nay nên làm gì, ăn uống ra sao, cần giúp đỡ những ai, vui hay buồn, tất cả đều do bản thân quyết định. Thứ hai là việc của người khác. Đại khái như anh nọ lười làm ăn, chị kia kết hôn không hạnh phúc, bạn ấy lừa dối mình, sao giúp đỡ họ mà họ không cảm kích. Đó là việc do người khác làm chủ. Thứ ba là việc của trời đất, tiêu biểu như chuyện gió mưa, sấm chớp, thiên tai, dịch bệnh. Đó là những việc vượt ra ngoài khả năng của con người. Chúng ta muộn phiền
Phần lớn là do quên mất việc bản thân, thích quản chuyện người khác và lo lắng thái quá những vấn đề của đất trời. Muốn bình an tự tại, đơn giản chỉ cần lo chọn việc bản thân, không săm soi chuyện của người khác và đừng quấy nhiễu đến chuyện trời đất. Vì thế mà mỗi khi thấy phiền não, bất an, hãy suy xét, rốt cuộc đây là việc của ai, bạn sẽ biết cách tháo gỡ. Đâu thể truy cầu một đời hoàn mỹ. Sống ở đời dù bạn tốt đẹp thế nào, cũng không thể nhận được sự yêu thương của tất cả. Bất luận bạn sống tốt thế nào, cũng sẽ có người khen, kẻ chê. Dù bạn thành công ra sao, người ta cũng sẽ bình phẩm tốt xấu. Có người hâm mộ, sẽ có người ghét bỏ. Có ai đó ganh tị, ắt có kẻ chẳng coi bạn ra gì. Cuộc sống là như thế, bạn không thể làm hài lòng hết thảy. Nên đừng vì để vừa lòng người khác mà đánh mất đi bản chất của mình. Ai cũng cần có những nguyên tắc và tự tôn riêng. Chúng ta qua miệng của người khác không phải là con người toàn diện, mà có rất nhiều phiên bản khác nhau. Bạn chỉ cần là chính bạn là đủ rồi. Bởi người đời ánh mắt giống nhau, nhưng góc nhìn khác nhau. Miệng giống nhau, nhưng mỗi người một cách nói. Trái tim cấu tạo tương đồng, nhưng suy nghĩ lại rất dị biệt. Tiền của giống nhau, nhưng cách chi tiêu mỗi người một khác. Hiểu rằng đúng sai, phải trái, tốt xấu là do lập trường không giống nhau, hoàn cảnh khác nhau thì cách nhìn đã khác. Cũng là con người, nhưng mỗi cá nhân cũng có một cách sống, cần tự tin bước đi trên đôi chân của chính mình. Đại bàng không có tiếng cổ vũ, cũng giang cánh bay lượn. Đám cỏ không cần người chăm sóc, cũng biết tự vươn mình lớn lên. Hoa dại trong núi sâu, dù không ai thưởng thức, vẫn tỏa hương thơm ngát. Làm việc không cần người người đều thấu hiểu, chỉ cần dốc lòng hết sức. Làm người không cần ai ai cũng yêu mến, chỉ cần thẳng thắn, rộng lượng. Hoa có trăm dáng nghìn kiểu, nhưng vẫn có thể khoe sắc tỏa hương mà không bị ngăn lại. Sống ở đời mỗi người một phong cách, sao không nâng đỡ để cùng đi lên, hạ thấp nhau để làm chi? Nếu cảm thấy xứng đáng thì trân trọng, hạnh phúc thì giữ gìn. Người khiến bạn vui vẻ thì gần gũi, cảm động thì yêu thương. Làm người nếu nói dễ cũng không hẳn dễ. Để lay động hàng ngàn trái tim hay quản lý miệng lưỡi của thiên hạ, tất nhiên là điều không hề dễ dàng. Làm người nói khó cũng không hẳn khó. Chỉ cần giữ cho tấm lòng là một người hiền lành, rồi đi con đường của mình là đủ. Một đời người thật ra không dài lắm. Dù sao mình cũng đi đến đây rồi, thì nên sống cho đẹp một chút, vậy là phù hợp. Trong cuộc sống, có rất nhiều việc không phải cứ theo ý mình mới là tốt. Mặt trời không vì bạn không vui mà sớm mai không mọc. Ánh trăng cũng không vì bạn hờn trách mà cuối đêm không lặn. Bịt mắt mình lại không có nghĩa thế giới sẽ biến thành màn đêm tăm tối. Làm mờ mắt người cũng chưa chắc ánh sáng sẽ thuộc về riêng mình. Trên đời chỉ có búa rìu chưa đủ sắc bén, chứ không có loại cây cỏ nào không thể đốn đi. Công việc chỉ có con người chưa nghĩ đến phương pháp là không thể làm thành. Nếu muốn người ta sẽ nghĩ cách, còn không họ sẽ tìm lý do. Cuộc sống cũng giống như ly nước, dù nóng hay lạnh, nhiệt độ thích hợp là có thể uống được. Hương vị dù ngọt bùi hay cay đắng, chỉ cần hợp khẩu vị là ngon. 4 mùa tuần hoàn bất tận, xuân hạ thu đông đều hợp với tâm trạng thì đều là tốt đẹp. Tất cả chỉ cần thích hợp với bản thân chính là hạnh phúc. Giữ lại một chút lòng thành, soi mói lỗi lầm của kẻ khác chính mình đã không tốt. Trách móc sự thiếu sót của người tự thân đã là điều không hay. Dùng tâm lượng bản thân đánh giá người khác thì không ai là hoàn thiện.
Dắp tâm đẩy đối thủ vào đường cùng không thể khiến họ đi vào tuyệt lộ, mà chỉ hại mình hết đường rút lui. Chằm chằm dòm ngó chuyện tốt xấu thiên hạ không thể khiến ai mất mát điều gì, mà chỉ làm bản thân không còn thời gian ngẩng đầu nhìn trời cao đất rộng. Người quá độc đoán sẽ không có bạn bè, lòng quá hẹp hòi chỉ khiến mình mỏi mệt. Chỉ có tình thương mới tạo ra nghĩa tình, mới có thể bao dung được cả thế giới. Lúc có thời gian nên ngồi yên phản tỉnh lỗi lầm. Khi rảnh rỗi, đừng bình luận chuyện tốt xấu thiên hạ. Lời nói dù không trực tiếp hại thân, nhưng rất dễ gây tổn đức. Nghiệp ác của miệng không gì lớn hơn tội vu khống, nên thận trọng mở lời, tránh nói những chuyện không có. Dù đùa giỡn cũng nên có chừng mực. Tố cáo người cũng đừng nên nói tận, giữ lại một chút khẩu đức. Trách mắng người nhớ đừng quá cay nghiệt, giữ lại một chút độ lượng. Dù có lý cũng đừng truy đến đường cùng, giữ lại chút khoan dung. Xử lý việc đừng quá làm gắt, giữ lại một đường lui. Chấp nhận người khác là mở ra cơ hội, cảm thông với xung quanh mới giúp bản thân trở nên rộng lớn. Một người khoan dung là bởi biết dùng trái tim thiện lành đối xử với cuộc đời. Một người có tố chất là do luôn đem lòng tôn trọng ứng đối với kẻ khác. Một người có tu dưỡng thể hiện qua thái độ ôn hòa với mọi người. Và việc biết nghĩ đến người khác mới đáng được mọi người quan tâm. Tâm thái nhẹ nhàng đối xử với tất cả thì lòng mình tự nhiên cũng trở nên thư thái. Không tranh không giành, sẽ không lo không sợ. Nuôi dưỡng thiện tâm trong các mối quan hệ hàng ngày. Mọi thứ đều có nhân duyên nhất định của nó. Giữa người với người, nếu bạn xem người ta là họ, sẽ là những con người thánh thiện. Nếu bạn nhìn người khác như ác quỷ, họ sẽ thành những nhân vật đáng sợ. Cũng giống như việc soi gương, nếu nhoẻn miệng mỉm cười, bạn sẽ nhận được một gương mặt vui vẻ. Còn như chân mày ủ rũ, bạn sẽ thấy một vẻ mặt bi thương. Giữa bạn bè với nhau, nếu bạn đối xử tôn trọng thì họ sẽ đáp ứng nhẹ nhàng, lịch sự. Bằng như khinh lần quát tháo, sẽ nhận lấy sự bất mãn, xem thường. Cho nên trong cuộc sống, đối xử với bạn bè nên chân thành, với người thân nên tình nghĩa, với người thương cần bao dung đối xử, với kẻ thù cần tha thứ. Nếu luôn giữ tâm niệm thiện lành, ứng xử với mọi người, dần dần họ sẽ cảm nhận và có những hồi đáp tương ứng, trong lành, chất chứa những điều tốt đẹp. Chất lượng cuộc sống cũng theo đó mà được nâng cao. Tướng từ tâm sinh, cảnh tùy tâm đổi. Sự lương thiện trong lòng đủ lớn sẽ hiện ra ngoài mặt, rồi lan tỏa đến xung quanh, dẫn đến những kết quả ngọt lành. Con người sống một đời, điều gì là quan trọng? Có người bảo xe, nhà, tiền bạc. Vì nó mà nhiều người phải lãng phí sức khỏe, suy sụp tinh thần, xem rẻ tính mạng. Rồi khi bạn không còn chìa khóa, xe mình mua, người khác nắm, nhà mình tạo, người khác ở, tiền của mình làm ra, người khác chi dùng. Vậy một đời điều gì là quan trọng nhất? Có người bảo là địa vị và danh tiếng. Vì thân phận mà nhiều người phải theo đuổi mỗi ngày. Vì quyền thế mà tranh đấu mãi không thôi. Vì hư danh mà suy nghĩ trăm phương ngàn kế. Rồi khi bạn không ai quan tâm, thân phận cao thấp không ai bận lòng, địa vị sang hèn không ai thắc mắc, ít nhiều 100 năm sau, tiền bạc xe sang, nhà cao cửa rộng, công danh lợi lộc đều không thể mang theo bên mình. Người giàu kẻ nghèo đều trở thành tro bụi, người sang kẻ hèn đều chỉ một mộ phần. Dù nam hay nữ,
cũng là một nắm xương khô. Cho nên mới nói tất cả đều không quan trọng, sống tốt mỗi ngày mới là điều cần thiết. Giữ gìn sức khỏe, ăn uống điều độ, gieo hạt giống lành, yên ổn, vui vẻ, tình nghĩa trước sau như một, sống một đời an vui, ấm lành. Khi thành công có bao nhiêu người vây quanh, lúc thất bại thì chẳng có ai hỏi đến. Đó là cuộc đời người. Lâu ngày không gặp, vẫn quan tâm hỏi han mới thực sự ấm áp. Dù bận rộn vất vả, vẫn nhớ vẫn nghĩ đến bạn, nên trân trọng giữ gìn. Dù gặp chuyện gì cũng đừng nên phụ bạc. Kẻ lúc nóng khi lạnh thì không đáng quan tâm. Tình cảm trên đời là vậy, giả ý sẽ nhận lại hư tình. Chân thành mới cảm nhận được người khác. Khi hoạn nạn mới thấy được ấm lạnh tình đời. Lúc cần đến mới nhìn thấu. Đối với tình cảm nên chân thành nhưng đừng mê muội. Nếu không được hoan nghênh nên biết cách rút lui. Nếu không được trân trọng cần học cách quay lưng. Phong cảnh không ngắm được cũng không sao cả. Tình cảm không hồi đáp thì cũng đừng cố chấp. Thời gian không nên lãng phí vào việc vô nghĩa. Tình cảm nhớ đừng gửi gắm những nơi không tương xứng. Đời người từng trang mà viết nên. Trên đời người nhìn bạn có thể rất nhiều, nhưng người hiểu được bạn thì lại rất ít. Kẻ nói về bạn có thể rất nhiều, nhưng giúp đỡ bạn lại càng ít hơn. Những cuộc gặp gỡ có thể rất nhiều, tin tưởng được thì lại rất ít. Cuối cùng những giọt lệ cũng phải tự mình lau. Những niềm đau cũng tự mình chịu lấy. Không ai hiểu thì tự mình nỗ lực. Không ai giúp thì phải cố gắng nhiều hơn. Không cầu mong mọi việc đều như ý, chỉ hy vọng không thấy thẹn với lòng. Còn bình thường điều gì nên nói thì phát ngôn, bằng không thì im lặng, đó cũng là một dạng thông minh. Điều gì nên làm thì hết lòng, bằng không thì nên rút lui, đó là một dạng hiểu biết. Còn điều gì nên thể hiện thì thể hiện rõ ràng, bằng không thì quy ẩn, cũng là một dạng trí tuệ. Đời người có thể tin tưởng, nhưng đừng trông chờ bổng lộc. Có công thì tiếp nhận, còn không thì đừng thọ hưởng. Con người từng bước mà đi hết. Tình cảm từng chút mà hình thành. Đời người từng trang mà viết nên. Không có ai là không trắc trở cả. Không người nào là trọn đời không có khổ đau. Chỉ cần giữ tâm thái tích cực, mọi thứ sẽ tốt đẹp theo. Xét mình đôi khi một lời ác ý có thể dẫn tới cuộc tranh đấu. Một câu tốt lành lại sinh ra nhiều điều tốt đẹp. Đôi khi khuyên bảo một người cần nó, nhưng có lúc chỉ cần một câu cũng đủ hủy diệt tất cả. Cho nên mỗi lời thốt ra cần hết sức thận trọng, suy nghĩ chu toàn, mới mong không hối hận. Ai cũng có những sở trường, sở đoàn. Chỉ cần học hỏi điều hay, hạn chế chỉ trích bất kỳ người nào, cũng có thể tự làm thầy để giúp mình hoàn thiện. Suốt ngày để ý ưu điểm người ngoài, chẳng bằng thu tầm mắt lại, nhìn mình rồi nghiêm túc học hỏi. Cứ nghĩ mưu tính kế, mong người khác không bằng mình, âm thầm nỗ lực để bản thân trở nên mạnh mẽ. Đôi khi nhìn lại những điều tưởng khiến mình phiền não, u mê, thật không đáng nhắc. Có lúc xét lại những thứ từng làm ta đau khổ, vật vã, nhẹ nhàng như gió thoảng qua. Cho nên gặp bất kỳ việc gì cũng không nên vội vàng, cố chấp. Tỉnh táo một chút, điềm tĩnh một chút, nghĩ thoáng một chút, thì trên đời này không có gì là không thể.